Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bo Handmade nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nắm đội mũ tuần lộc Giáng sinh như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Đầu tiên mình sẽ dùng lên màu be để làm phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V nha. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. 1. Đánh dấu lại mũi móc đơn đầu tiên. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 1V. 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 Và chân móc cuối cùng cũng 1V nha. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc làm 1x 1V nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V nha, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc 1x 1V 1x nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Tiếp tục 1x 1V 1x 1x 1V 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích.
Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 3x1v, nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này của nó thôi nha. Một, hai, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Ba, một v, một, hai, ba, một v, một, hai, ba, một v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 30 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x1v 2x nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Hai, một v, một, hai. Mình được cụm đầu tiên nha, 2x 1v 2x. Cụm tiếp theo 1, 2, 1v, 1, 2. Cụm tiếp theo 1, 2, 1v, 1, 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Mọi người sẽ kéo len qua, cắt len luôn nha. Mình sẽ đưa cái sợi len xuống phía dưới để mình giấu sợi đi. Mọi người sẽ dùng kim khâu để giấu sợi vào các mũi móc nha. Như vậy là mình đã móc xong cái phần mũ nha. Mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng lúc nãy mình móc cạnh ngoài, thì bây giờ mình sẽ móc vào cái cạnh phía trong này nha. Đây mọi người sẽ banh nó ra như vậy nè. Sau đó đâm kim vào cái mũi đầu tiên, kéo cái sợi len màu trắng qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc và mình vừa lên mũi móc xích một mũi móc đơn, kẹp luôn cái sợi thừa vào luôn nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Ở hàng số 9 này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên.
Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Một nè, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được mũi hạt bắp thứ hai. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại.
2 3 4 5 6 7 8 9. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mọi người sẽ kéo len qua hết luôn. 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A nha, tức là 12 cái mũi giảm. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài thôi nha. Một, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, lên một mũi móc xích, kéo len ra. Mọi người sẽ tiến hành nhò gòn vào cho mình luôn nha. Sau khi nhò gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A nha, 6 cái mũi giảm, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Hai, 3 4 5 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, kéo len ra, trừ một đoạn dài để mình khâu nha. Mọi người sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mình chỉ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha.
4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, đâm kim xuống, đâm qua cái mũi bên cạnh, sau đó đâm kim xuống một lần nữa. Mọi người sẽ giấu len luôn nha. Cắt cái len thừa đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần thân nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9 nha. 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn mắt vào đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Mọi người sẽ gắn mắt vào đây và đây nha. Đây là sau khi mà mình đã gắn mắt xong nha. Mình sẽ dùng len màu nâu để móc cái phần tay nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại. Mình sẽ đổi qua len màu be nha. Mọi người sẽ kéo cái sợi len này lên, đâm kim vào cái chân móc, sau đó kéo cái sợi len màu be qua, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, lên một mũi móc xích qua hàng số 2, kéo cái sợi len màu be này chặt lại, cắt cái len màu nâu này đi, kéo cái sợi len màu nâu này xuống luôn nha. Ở hàng số 2 thì mình sẽ móc là 5V nha. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Mọi người sẽ kẹp luôn cái sợi thừa này vào luôn nha. 1, đánh dấu lại nè, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Mình được một mũi V. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1V, và chân móc cuối cùng 1V. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 10 mũi móc đơn nha. Rồi sẽ kéo len ra, chừa một đoạn dài để chút nữa mình khâu nha. Tháo kim đánh dấu ra. Mình sẽ cắt cái len thừa này đi nha. Như vậy là mình đã xong được một bên tay nha. Rồi sẽ làm cho mình thêm một bên tay giống như vậy nữa nha. Đây là sau khi mình móc xong hai chiếc tay nha. Mình sẽ dùng len màu nâu để móc cái phần sừng nha. Mọi người sẽ chừa cho mình một đoạn để chút nữa mình khâu nha, tạo cho mình một cái nút thắt. Móc lên 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6. Sau đó xoay ra phía sau, bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào cái chân móc thứ hai, móc vào cái cục gồ gồ á, một mũi trượt, chân móc tiếp theo một mũi trượt, sau đó lên 4 mũi móc xích.
1 2 3 4. Mình cũng lật ra phía sau, bỏ qua cái chân móc đầu tiên, móc vào cái chân thứ hai. Một mũi trượt, chân móc tiếp theo, một mũi trượt và chân móc cuối cùng, một mũi trượt. Mình sẽ còn được 3 cái mũi bính mà lúc đầu mình lên á, thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía sau của nó luôn nha. Sẽ móc vào đây 3 mũi trượt, 1 2 3. Sau đó kéo len ra, chừa một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Như vậy là mình đã xong cái phần sừng ở phía bên trái nha. Mọi người sẽ chừa một đoạn để chút nữa mình khâu nha, tạo cho mình một cái nút thắt. Móc lên 7 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7. Sau đó xoay ra phía sau, bỏ qua chân mũi đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai, một mũi trượt, chân mũi tiếp theo, một mũi trượt, chân mũi tiếp theo, một mũi trượt, lên 3 mũi móc xích, 1 2 3. Xoay ra phía sau, bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai, một mũi trượt, chân mũi tiếp theo, một mũi trượt. Mình sẽ còn được 3 cái mũi bính của cái dãy bính lúc đầu mình lên á, thì mình cũng sẽ móc vào đây 3 mũi trượt nha. Mình sẽ móc vào cái cạnh phía sau của nó, cái cạnh mà nó gồ gồ lên nè. Một, hai, mũi cuối cùng, 3. Sau đó kéo len ra, chừa một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Như vậy mình đã xong cái phần sừng bên phải nha. Mọi người sẽ tách lấy 2 sợi len màu đỏ để mình thêu cái phần mũi nha. Mũi thì mình sẽ thêu giữa hàng số 4 và số 5. Đây là hàng số 8 nè. 7, 6, 5, 4. Giữa hàng số 4 và số 5 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ đâm kem từ phía sau nè. Mình sẽ canh nó ở giữa giữa nha. Mọi người cứ canh từ giữa này lên nè. 6, 5, 4. Giữa hàng số 4 và số 5 sẽ là hàng này nha. Chừa một đoạn để chút nữa mình giấu sợi đi. Mình sẽ vòng thêm một vòng nữa. Sau đó mình sẽ đâm xuống phía dưới. Rồi đâm vào vị trí giữa. Giấu sợi đi luôn nha. Như vậy là mình đã thêu xong cái phần mũi nha. Bây giờ mình sẽ dán mắt vào luôn nha. Mắt thì mình sẽ dán vào hàng số 4. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc nha. Mình sẽ dán mắt vào đây nè. Và cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Mắt còn lại mình sẽ dán ở đây. Mình sẽ dán vào đây và đây nha. Đây là sau khi mà mình dán mắt xong nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người khâu cái phần sừng vào nha. Mình sẽ khâu sừng ở hàng số 2. Mọi người sẽ đếm từ trên xuống nè. 1, 2. Thì mình sẽ khâu sừng ở hàng số 2 này nha. Mọi
Mọi người sẽ canh cho nó ở giữa giữa rồi mình khâu nha. Đây mình sẽ khâu vào đây. Mình sẽ khâu một bên trước, bên còn lại thì mình sẽ khâu vào cái mũi phía dưới này nha. Như vậy là mình đã khâu xong cái phần sừng bên phải nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại nha. Mình sẽ khâu ở hàng số 2 này thôi nha. Đây là sau khi mà mình đã khâu xong cái phần sừng nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người khâu cái phần tay nha. Mọi người sẽ túm cái tay lại trước nha. Mình sẽ đâm kim vào đây, đâm một vòng nữa để mình túm cái tay lại cho nó tròn tròn như vậy nè. Đó, sau đó mình sẽ khâu vào cái hàng số 3 nha. Lúc nãy mình khâu sừng ở hàng số 2 thì bây giờ mình khâu tay ở hàng số 3. Mọi người sẽ đâm kim vào đây. Sau đó mình sẽ đếm qua 1 2 3, đâm kim xuống phía dưới này. Mình sẽ đâm lên phía trên, đâm kim vào cái chân móc này. Sau đó mình đâm xuống dấu sợi luôn nha. Như vậy là mình đã khâu xong một bên tay nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại nha. Đây là sau khi mình khâu tay xong nha. Như vậy mình cũng đã hoàn thành xong bé nấm đội mũ tuần lộc rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.